Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đúng là một khi đã muốn thì con gái ai cũng có thể sinh lên, thậm chí trông khác biệt hoàn toàn so với hình tượng trước kia của mình. Con gái thực sự là một trong những sinh vật khó hiểu, đồng thời cũng là sinh vật lười nhất thế giới. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Họ luôn thiếu nghị lực trong mọi việc làm từ đơn giản đến phức tạp, chẳng hạn như ngủ sớm dậy sớm, chẳng hạn như từ bỏ cờ rắc một người hay chẳng hạn như ăn kiêng giảm cân. Thế nhưng, con gái cũng lại là nhân vật mạnh mẽ và có thể tạo ra những thay đổi đáng gờm nhất. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ví dụ như chuyện làm đẹp hay lột xác để thoát khỏi hình tượng kém xinh, chỉ cần muốn, con gái nhất định sẽ thành công và sẽ khiến mọi người phải trầm trồ vì diện mạo mới của mình. Câu chuyện của cô bạn du học sinh tại Úc tên Huỳnh Gia Hân này chính là minh chứng cho định lý ấy. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Gia Hân của ngày xưa và bây giờ đúng là hai thái cực khác nhau vô cùng. Qua những hình ảnh được chính Hân đăng tải, có thể thấy cô bạn sinh năm 2001 từng sở hữu khá nhiều khuyết điểm trên gương mặt. Lúc trước mặt mình có nhiều tàn nhang và da thì ngăm đen hơn bây giờ. Mình còn bị suy dinh dưỡng và cực kỳ gầy, suốt ngày bị mọi người trêu chọc nên mình rất tự ti. Gia Hân kể. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hân đã từng gặp khá nhiều vấn đề về ngoại hình. Không những thế, trước khi trở thành thiếu nữ xinh đẹp rạng rỡ như hiện tại, Hân trong mắt mọi người còn bị ví y như một thằng con trai. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do không tự tin với ngoại hình nên Hân chẳng bao giờ diện đồ nữ tính, tóc tai quanh đi quẩn lại chỉ có một kiểu, tính tình lại quá mạnh nên cô bạn luôn bị nhầm là giới tính thứ ba. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố mẹ, thầy cô thì nghi ngờ, bạn bè thì trực tiếp gọi Hân là anh. Có lẽ chính điều này đã khiến cô bạn quyết tâm phải thay đổi. Hành trình lột xác của Gia Hân thực ra hết sức tự nhiên và đơn giản. Bước thay đổi đầu tiên là khi vào lớp 10, cô nàng quyết định giữ tóc, tập kinh care và tập yêu bản thân mình hơn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, kiên trì niềng răng, hàm răng của Hân lúc này cũng đều và đẹp hơn rất nhiều. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt nhất, do chuyển sang Úc học tập, thời tiết lạnh ở đây giúp da Hân trắng lên trông thấy. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì suốt ngày để một kiểu tóc, tính tình lại mạnh mẽ, không chút nữ tính, Hân từng bị hiểu nhầm là giới tính thứ ba. Thế nhưng giờ thì cô bạn đã dậy thì thành công rồi, vậy là còn đâu. Gia Hân thiếu nữ tính đến độ bị nhầm là con trai như ngày xưa. Chúng ta bây giờ chỉ có một Gia Hân xinh đẹp, tự tin. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hay như cô bạn chia sẻ, mình cảm thấy con gái dù bận rộn như thế nào cũng nên chăm chút bản thân. Một chút cũng được, không cần nhiều. Con gái ai cũng muốn bản thân mình xinh đẹp nên nếu nghe phải những lời không hay về ngoại hình hay bề ngoài của mình thì cứ bỏ qua thôi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con gái ấy mà, cứ tự tin và quyết tâm thì nhất định sẽ đẹp lên.